Bạn thuận tay nào, tay trái hay tay phải? Nếu là tay trái thì xin chúc mừng, bạn có tố chất để trở thành vĩ nhân trong tương lai. Vì cho tới ngày nay, chưa có một lý giải cụ thể vì sao người thuận tay trái lại đạt được nhiều thành công đến như vậy. Một số người nổi tiếng như tỷ phú Bill Gates, cựu tổng thống Barack Obama, thiên tài toàn năng Leonardo da Vinci hay nữ thần khoa học Marie Curie đều là những người thuận tay trái. Chưa hết, theo một số nghiên cứu, người thuận tay trái chỉ chiếm khoảng 10-15% dân số thế giới và có tỷ lệ nam nhiều hơn nữ, tức là so với người thuận tay phải thì gen người thuận tay trái rất ít, 10 người chỉ có 1-2 người thuận tay trái. Đặc biệt là người thuận tay trái có khả năng không gian, ngôn ngữ và sáng tạo cao hơn nhờ sự kết nối tốt hơn giữa hai bán cầu não. Họ cũng có thể giải quyết vấn đề phức tạp hơn nhờ sự linh hoạt về tinh thần. Cho dù là vậy thì người thuận tay trái có thể bị ảnh hưởng bởi các yếu tố xã hội và văn hóa, khiến cho họ phải đổi sang dùng tay phải để phù hợp với đa số. Họ cũng có thể gặp khó khăn trong việc sử dụng một số dụng cụ thiết kế cho người thuận tay phải. Không chỉ vậy, người thuận tay trái có thể có xu hướng nhạy cảm hơn với các cảm xúc tiêu cực, từ đó khiến họ hay bị lo lắng, tức giận, áp lực và rối loạn căng thẳng. Có một số giả thuyết cho rằng từ thời nguyên thủy, những cá nhân nổi trội và thông minh trong một tập thể sẽ bị cho là dễ trở thành kẻ thống trị, gây nguy hiểm cho bầy đàn. Vì thế, những cá nhân thuận tay trái thông minh lúc đó thường dễ bị bầy đàn xa lánh, bị truy lùng, thậm chí là bị trừ khử, dẫn đến càng về cuối thời nguyên thủy, số lượng người thuận tay trái càng bị giảm đến mức báo động. Nhưng quan trọng là, giờ bạn đã biết bạn thuận tay nào chưa? Mình sẽ gợi ý một số cách để kiểm tra thử bạn thuận tay nào nha. Đầu tiên là bạn có thể quan sát xem bạn thường dùng tay nào để thực hiện các hoạt động như viết bài, cầm đũa, cắt giấy, ném bóng. Nếu bạn luôn dùng tay trái hoặc thường xuyên dùng tay trái cho hầu hết các hoạt động này, bạn đích thị là người thuận tay trái. Thứ hai là kiểm tra xem bán cầu não nào của bạn phát triển hơn. Người thuận tay trái thường có bán cầu não phải phát triển hơn và ngược lại. Bạn có thể làm một số bài trắc nghiệm trên mạng để xác định bán cầu não của mình. Thứ ba là bạn có thể nhìn vào ảnh siêu âm của bạn khi còn là một bào thai. Nếu bạn thấy tay trái của bạn nằm gần miệng hơn, bạn có khả năng cao là người thuận tay trái. Cách này khá là thú vị phải không? Và còn một cách đơn giản hơn, đó là nhắm một mắt lại và xem thử. Nếu là mắt bên nào thì bạn sẽ thuận tay bên đó. Bạn có thể không tin, nhưng có lẽ định mệnh đã sắp đặt sẵn, tương lai sáng ngời ở phía trước là dành cho bạn. Tuy nhiên, dù mình cũng là một người thuận tay trái, nhưng sao thấy nó sai sai thì phải. Ơn trên ơi, hãy trao trả định mệnh sang sinh mệnh cho con đi nào. Vì sao con thấy cuộc đời mình nó long đong lận đận thế nào ấy? Có bạn nào giống mình không? Giơ tay trái lên điểm danh nha. Còn bây giờ, thử xét trên khía cạnh khoa học xem thế nào. Đồng ý là việc thuận tay trái sẽ có một số lợi ích, bởi vì vùng ngôn ngữ bán cầu não phải và trái sẽ giao tiếp, phối hợp với nhau nhiều hơn so với người thuận tay phải, nên khả năng ăn nói sẽ tốt hơn. Trong giới giang hồ thì người thuận tay trái có khả năng đấu đá tốt hơn, vì họ có thể tung ra những cú đánh hiểm hóc khiến đối thủ lúng túng. Chưa hết, người thuận tay trái có khả năng thông minh và sáng tạo cao hơn, vì bán cầu não phải phát triển hơn, giúp chúng ta đưa ra được nhiều ý tưởng, giải pháp cho một vấn đề. Tin vui là người thuận tay trái có khả năng vượt qua kỳ thi lái xe dễ dàng hơn, vì bộ nhớ của họ tốt hơn và có thể xử lý đồng thời nhiều nhiệm vụ. Người thuận tay trái có khả năng giảm rủi ro mắc một số bệnh do mối quan hệ giữa ADN và gen cơ bản. Họ cũng có rủi ro mắc bệnh Parkinson thấp hơn. Rồi, vậy còn về những người nổi tiếng, bậc vĩ nhân thành công thì sao? Dĩ nhiên điểm chung đầu tiên của họ là thuận tay trái, nhưng về những khía cạnh khác thì Albert Einstein, nhà vật lý lừng danh, người đưa ra thuyết tương đối và được coi là cha đẻ của vật lý hiện đại, nhưng bản thân ông cũng gặp nhiều khó khăn, thách thức từ xã hội và đối thủ cạnh tranh. Còn Leonardo da Vinci, danh họa, nhà phát minh và thiên tài đa lĩnh vực của thời phục hưng, một nghệ sĩ tài năng sáng tạo ra những tác phẩm nghệ thuật độc đáo và giá trị, nhưng cũng phải đối mặt với sự hiểu lầm và ghen ghét từ những người xung quanh. Barack Obama thì sao? Cựu tổng thống Mỹ, người đầu tiên gốc Phi đảm nhận chức vụ này. Ông là một chính trị gia ưu tú, có khả năng lãnh đạo và giao tiếp xuất sắc, nhưng cũng phải chịu áp lực và trách nhiệm lớn từ công chúng, đồng nghiệp. Babe Ruth, huyền thoại bóng chày Mỹ, người giữ kỷ lục ghi bàn trong 34 năm, một vận động viên thể thao siêu hạng, có kỹ năng và phản xạ vượt trội, nhưng cũng phải đấu tranh với những chấn thương và sự cạnh tranh khốc liệt. Và vẫn còn hàng tá nhân vật nổi tiếng khác, dù được sự ca ngợi, ngưỡng mộ từ công chúng, nhưng cuộc đời họ cũng gặp nhiều chông gai, thử thách. Họ phải nỗ lực, đấu tranh bền bỉ để vượt qua những khó khăn ban đầu, đứng lên từ những thất bại. Chưa kể đến số lượng người thuận tay phải cũng thành công, họ cũng có những thành quả đáng ngưỡng mộ mà ít khi được nhắc đến. Suy cho cùng, việc thuận tay trái dù có những thuận lợi, nhưng chưa chắc là không có điểm bất lợi.
Ví dụ nha, bạn có khó khăn khi sử dụng các dụng cụ được thiết kế cho người thuận tay trái như kéo, dao, chuột máy tính giống mình hay không? Hay thậm chí có thể phải mua những dụng cụ riêng biệt hoặc phải cố gắng thích nghi với cách sử dụng không tiện lợi. Người thuận tay trái có thể gặp khó khăn khi viết bút mực hoặc bút chì vì tay của họ sẽ chạm vào chữ viết và làm mờ hoặc nhòe mực. Họ có thể phải viết bằng cách nghiêng tay hoặc xoay giấy để tránh làm bẩn chữ viết. Chưa hết, người thuận tay trái có thể gặp khó khăn khi lái xe ở những nước đi bên phải đường vì họ phải sử dụng tay phải để sang số và tay trái để lái. Họ có thể phải tập luyện nhiều hơn để quen với cách lái xe này. Rồi còn việc người thuận tay trái có thể gặp khó khăn khi học ở những nơi thiếu sự quan tâm và hỗ trợ cho họ. Bạn bè không hiểu và chế giễu họ. Họ có thể cảm thấy tự ti và bị áp lực về mặt tâm lý. Túm lại là, dù một số nghiên cứu cho rằng người thuận tay trái có thể có một số ưu điểm về khả năng không gian, ngôn ngữ và sáng tạo, nhưng cũng có những nghiên cứu khác lại không tìm thấy sự liên quan giữa thuận tay trái và trí tuệ. Thành công trong cuộc sống không chỉ phụ thuộc vào tay thuận mà còn nhiều yếu tố khác như nỗ lực, đam mê, may mắn. Thật ra chúng ta không nên tự ti về bản thân mà hãy tự hào về những gì mình có và làm được. Hãy biến ưu điểm thành khuyết điểm, hay nói cách khác, dù là tốt hay xấu thì cách bạn nhìn nhận nó sẽ quyết định kết quả cuối cùng. Trước khi kết thúc video, để mình kể cho bạn nghe một câu chuyện này. Một cậu bé 10 tuổi không may thiếu mất một cánh tay trong một tai nạn xe hơi. Dù vậy, cậu vẫn quyết tâm học môn võ judo, bộ môn mà cậu yêu thích nhất, với một võ sư người Nhật. Sau 3 tháng luyện tập, cậu đã cảm thấy mình có nhiều tiến bộ, nhưng kỳ lạ là thầy cũng chỉ dạy cho cậu một thế võ duy nhất mà thôi. Một hôm, cậu đã đánh bạo hỏi thầy: "Thưa thầy, chẳng lẽ con không thể học được các thế võ khác hay sao?" Thầy nhẹ nhàng trả lời: "Đó là thế võ duy nhất mà thầy dạy cho con, và cũng chính là thế võ duy nhất mà con cần phải tập luyện cho thật nhuần nhuyễn." Tuy không hiểu hết lời thầy, nhưng với lòng tin tưởng nơi thầy của mình, cậu bé vẫn tiếp tục chuyên tâm luyện tập. Nhiều tháng sau, võ sư dẫn cậu đến tham dự một cuộc thi võ judo. Tại cuộc thi đấu, cậu đã thắng 3 trận liên tiếp một cách dễ dàng. Cuối cùng, cậu được bước vào vòng chung kết. Lần này, cậu gặp phải một đối thủ cao hơn, lớn hơn, to hơn, khỏe hơn và nhất là dày dặn kinh nghiệm hơn. Nên khi vào trận đấu chưa được bao lâu thì cậu bé đã bị trúng đòn liên tiếp và bị đối phương áp đảo hoàn toàn. Hết hiệp đầu, sợ cậu bé bị thương nặng, trọng tài đề nghị sớm kết thúc trận đấu, nhưng người thầy không đồng ý và yêu cầu cứ để trận đấu được tiếp tục. Ngay sau khi trận đấu được bắt đầu lại thì đối phương đã phạm phải một sai lầm rất nghiêm trọng, đó là anh ta coi thường đối thủ nên mất cảnh giác. Ngay lập tức, cậu bé đã dùng thế võ duy nhất của mình quật ngã được đối phương và đã khóa chặt anh ta trên sàn đấu. Trọng tài thổi còi tuyên bố cậu bé đã đoạt chức vô địch. Mọi người đứng lên vỗ tay, tiếng hoan hô vang dậy khắp võ trường. Trên đường về, hai thầy trò ôn lại các thế đánh trong từng trận đấu. Cậu bé thắc mắc: "Thưa thầy, làm sao con có thể trở thành nhà vô địch chỉ với có một thế võ duy nhất thôi?" Thầy trả lời: "Con đã chiến thắng được vì 2 lý do. Lý do thứ nhất là vì con gần như làm chủ được một trong những cú đánh hiểm nhất và hiệu quả nhất của môn võ này. Lý do thứ hai là vì đối thủ của con chỉ có thể phá được thế võ này khi khóa chặt được cánh tay trái của con, nhưng con thì lại không có cánh tay trái." Bạn thấy đó, trong cuộc sống của chúng ta, ai cũng có những hoàn cảnh riêng của bản thân mình. Tục ngữ có câu: mỗi cây mỗi hoa, mỗi nhà mỗi cảnh. Nếu xem cuộc đời là một trò game lớn thì mỗi nhân vật sẽ là một xuất phát điểm riêng với lực công và thủ khác nhau. Việc so sánh, đòi hỏi, đứng núi này trong núi nọ chỉ làm bạn mất phương hướng và động lực đi về phía trước. Hãy vững bước, tin tưởng vào bản thân, tận hưởng cuộc sống nhiều nhất có thể. Còn bây giờ, hẹn bạn ở những video hấp dẫn tiếp theo. Nhớ đăng ký theo dõi và cùng chờ xem nhé.